dấu sương. Nơi chốn này có một loài hoa lan xinh xắn màu trắng trong, dầu vương bụi trần nhưng lòng thủy chung. Đi khắp thị thành, tuổi thơ sống bên mái hiên nhà, gặp anh dân dĩ mù lòa, cả hai ôm đàn hát giao múa sinh. Tìm bát cơm đỡ đần nuôi hai mẹ, rèn cho gia chiếc tiếng đờn quyện vào ngũ cung. Đài phát thanh mời cô về tinh luyện, trạng bước đường ca diễn thăng hoa. Úc Bạch Lan là nghệ danh sáng rực, công chúng dạt dào yêu mến nhịp cầm ca. Làm rằng danh sân cốt thăng hoa trong từng câu ca lời hát, khán giả say mê ban tặng cho cô bốn chữ son vàng. Trường thành vọng cổ rồi để nhất đào thương và dương nở sương chiều. Bao nhiêu lời ca tụng nâng niu bước đường nghệ sĩ, vừa qua biết bao trở ngại lập đoàn tạo dựng thương hiệu tân Hoa Lan. Mẹ cô vẫn dõi theo bước tiến của con, bà không màng đến danh vọng, chỉ mong con mình thành người hữu dung. Ngàn đời sao mãi lưu danh loài Hoa Lan trắng, đạo hát phải nâng niu dù bóng xế tuổi già. Cô Út nhớ thở ôm đàn cùng ông danh dĩ lang thang đi hát dạo. Cô đã nguyện mãi trui rèn để theo dệt niềm khát vọng. Mỗi gia diễn thấm nhuần lời dạy của ông Năm Châu, bà Phùng Ha, bác Ba Dân và còn nữa, cô Hai Kim Cúc, thầy Diễn Châu, ông Kiên Giang, trong mỗi lời ca điệu ly cố gắng với công tác từ thiện nhiều năm qua, giúp bao mảnh đời bất hạnh. Dù sống nghèo những thanh đạm niềm vui son sắc lời mẹ cô đã dạy lúc sinh thời. Qua lan trắng nhuộm bụi trần vẫn trắng, nguyện một đời nối bước tiền nhân. Tượng sáp tạc dáng hình sầu nữ, cho đời giữ hoài hình ảnh Úc Bạch Lan. Út cảm ơn hai cháu đã nói về Út. Mà nãy giờ nghe hai cháu nói thì làm cho Út phải nhớ mẹ của Út quá. Út có một lời khuyên: hai cháu cố gắng đã đi theo với nghề rồi thì phải ráng yêu nghề. Dầu một lời văn, một tiếng nói cũng phải nghiên cứu cho kỹ càng, là cái thứ nhất. Cái thứ hai, mình làm sao mình tạo cho những người diễn chung với mình, người ta quý mến mình. Vì ta quý mến mình, cả một cái đoàn mới diễn với nhau mới hay.
Cái thứ ba nữa là khán giả phải tôn trọng, quý mến những người lớn tuổi, những người đến đã xem mình hát, ủng hộ mình. Được như vậy là Út vui lắm rồi.